Xe chỗ này anh em coi, nó giống như nó bị vỡ luôn á. Vệ sinh không hết đâu nha. Rồi, cái này hình như khách có đóng lại IC anh em mà nó không chạy hay sao. Rồi, đây là cái bước mình tháo cái máy này ra mình kiểm tra nha anh em. Và trước khi tháo á, thì mình sẽ coi sơ qua cái máy anh em. Đó, anh em thấy cái chỗ này nó không có dán cường lực nè. Cái màn hình nó bị xước rất là nhiều nha. Để mình quay lại cho khách coi nè. Rồi, cái chỗ này thì cái khe băng á, nó bị có vấn đề á, nó không có đậy vô được anh em. Nó bị gãy cái miếng chỗ này. Nó không có miếng bát chỗ này, nó không có đậy cái chỗ này vô được. Đó. Cái máy này là không có thẻ nhớ luôn nha. Cái máy này mình nhận là không có thẻ nhớ ha. Cái chỗ này thì mất cái series number nè. Đó. Rồi ha, thì bây giờ mình sẽ tiến hành mình mở cái máy này ra để mình kiểm tra cho anh em xem nha. Rồi, để mở cái máy này ra thì mình sẽ tháo những cái con ốc ở nắp lưng. Những cái máy mà bị vô nước anh em thì mình nói là cũng có báo trước cho khách rồi, hên xui nha anh em. Không phải là 100% là mình sửa được hết nha. Mình phải báo trước cho người ta. Rồi. Sẽ tháo con hốc phía trên này. Cái máy này hình như có tháo ra vệ sinh rồi mà không được, không biết sao. Thường những cái máy này mình phải tháo men ra mình kiểm tra rồi mình đóng lại IC này. Nên những cái máy vô nước này thì nó sẽ sửa khó hơn những cái máy bình thường ha. Và mình sẽ kiểm tra xem nó có bị chạm chỗ nào hay không. Rồi khi tháo hết mấy con ốc rồi mình sẽ tháo cái nắp lưng này ra. Mình sẽ tháo cái nắp lưng này ra. Rồi, bây giờ là mình sẽ tháo tiếp cái nắp nhôm này ra nha anh em. Đây, nó có cái nắp nhôm này, mình tháo luôn cái nắp nhôm này ra. Rồi, ở đây là mình sẽ tháo như vậy anh em, thì mình sẽ chụp hình lại nha. Trước khi mình tháo tiếp mình sẽ chụp hình trước cái nguyên gốc mình tháo cái gì thì mình sẽ chụp lại nha. Đây là không biết có đóng IC đây không. Chỗ này mình thấy có cảm giác là nó bị giống như vô nước cái phần chỗ này nè anh em. Rồi đối với những cái máy mà bị vô nước như vậy anh em thì nếu mà anh em biết sửa thì anh em tháo ra anh em làm luôn. Còn không anh em nên đem qua mình vệ sinh sớm ha. Chứ anh em vệ sinh xong thì nó cũng tháo ra tháo vô, nó cũng không có chạy được. Nên mất công mình thôi chứ không có gì hết. Rồi mình sẽ tiến hành mình tháo cái men này ra luôn nha anh em. Cái chỗ này nó bị giống như vô nước chỗ này nhiều nè. Hoặc là cái gì đó, nó bị ẩm hay cái khúc chỗ này nè anh em. Rồi cái phần ở bên đây thì mình tạm thời mình không tháo nha, mình chỉ tháo bên trái trước nha anh em. Mình xử lý ở bên trái trước rồi xong mình nếu mà nó có bị cái phần bo bên đây nè thì mình sẽ tháo luôn, còn không thì mình sẽ để nguyên ha. Và mình thấy cái chỗ này vô nước rất là nhiều nè.
cái khu cái con gần cái CPU á nè. Con này bị vô nước nhiều nè. Thường vô nước như vậy thì mình sẽ chú trọng là mình thay con IC mới nha anh em. Chỗ con này nè, nó vô nước vậy thì không có xài được đâu, nó chạm chân hết trơn, nhiều khi nó mục chân ở dưới luôn á. Rồi, bây giờ mình sẽ tiến hành mình tháo mấy cái socket này ra. Vô nước nặng như vậy thì anh em nếu mà anh em vệ sinh thì nó cũng không có sạch chân, sạch những cái nước ở trong bên dưới cái con IC này, IC gầm á anh em, thì nó cũng không hết nữa. Nên cái cách mà hay nhất là mình nên tháo ra hết, tháo những cái con IC đó ra, bung ra hết anh em, làm lại chân là hay nhất đối với những cái máy vô nước nha. Ok, mình sẽ tháo cái ghim kẹp này ra trước. Thì mình sẽ kiểm tra hết cái máy luôn anh em, xem nó có bị vô nước chỗ nào nữa không, mình sẽ xử lý hết luôn nha. Rồi, tháo mấy cái socket này ra hết nè. Tháo cái ghim kẹp này, tháo cái quạt này ra luôn nha. Mình tháo cái ghim kẹp xong mình sẽ tháo cái quạt này ra. Có mấy con ốc ở đây nè. Ok, mình lấy cái quạt này ra. Ok, rồi tiếp tục mình tháo cái nút ở bên đây ha. Mình sẽ tháo mấy cái nút bên này. Khi tháo hết mấy cái thành phần phía trên rồi thì mình sẽ rút cái men ra được. Rồi, chỗ này thì mình sẽ tháo cái socket màn hình nè. Nó có một cái socket màn hình này ha. Mình sẽ tiến hành tháo luôn. Đưa cái nhíp vô đây nha. Anh em đừng có chọt vô đây nó đứt cái cọng cáp này. Rồi, sẽ tháo ra. Rồi, xong thì mình sẽ tháo cái men này ra bằng cách là mình tháo những cái con ốc còn lại nha. Ở đây nó có mấy con ốc đây nè, tháo luôn. Rồi, mình sẽ nhấc cái men lên nha anh em. Chỗ này nó dính cái lo. Rồi, rút cái men ra. Ở phía dưới này thì mình thấy nó cũng không có đến nổi nha. Nó chỉ có cái phần chỗ cái con IC này, con IC chỗ này nè, giống như nó bị vô nước nhiều quá nè. IC chỗ này anh em coi, nó giống như nó bị vỡ luôn á. Vệ sinh không hết đâu nha.
Cái này hình như khách có đóng lại IC anh em mà nó không chạy hay sao. Mình sẽ tiến hành mình thay cái con IC khác luôn nha anh em. Rồi anh em, thì trên cái màn hình á anh em thấy á, là cái main này đã có qua sửa chữa nha, để mình cho anh em xem nha. Rồi mình sẽ tiến hành ghi hình cái này lại nè. Anh em thấy những cái chỗ này nè, cái này là hàng chưa có chắc mấy con tụ nè anh em thấy, hò nó bung mấy con tụ ra luôn, và đóng lại mấy con này nó chưa có được nè. Thì mình không biết cái máy này ra sao, nhưng mình thấy chỗ này nó bị lỗi nặng quá anh em, thì mình phải tháo những cái con này ra nha, không mình cắm điện vô thì nó sẽ bị chạm cái main của mình. Rồi mình sẽ tiến hành mình vệ sinh lại những cái này, và trước khi vệ sinh đó, anh em mình sẽ lấy những cái con này ra, lấy con tụ này ra luôn. Tụ này hay nó bị lọt nè, không biết nó còn chạy hay không. Những cái này á, khò này kia không có đúng á anh em, nó bị giống như bị cháy, bị oxy hóa này kia tùm lum hết. Và cái này nó bị vô nước đó nha anh em. Mình nghĩ là cái me này nó đã có sữa rồi, nhưng lúc mà khách chơi á, hoặc là khách làm gì á, thì nó lại bị vô nước lại anh em. Thì cái con IC này chắc mình phải lấy luôn ra luôn nha, bỏ luôn, mình thay con IC khác nha anh em. Rồi mình sẽ tiến hành mình tháo cái tụ ra với tháo cái con IC ra trước nha anh em. Rồi mình sẽ tháo cái tụ này ra luôn, và mình sẽ đóng lại cái tụ khác. Tụ này nó bị giống như bị thiếu chì anh em, nó lợt tùm lum hết rồi, nhìn rất là xấu luôn. Rồi mình sẽ tiến hành mình tháo ra hết. Rồi, bây giờ là mình làm cho anh em xem nhé. Rồi mình sẽ lấy một cái máy khò và mình để nhiệt là ở mức 3 và gió mức 3 trước nha anh em. Mình sẽ khò vô cái con IC này. Đó. Sẽ đóng lại cái con IC này luôn. Cái này mình thay IC mới luôn nha anh em, mình không có sử dụng IC này. Mình đảm bảo với anh em luôn cái là cái me này đã có sữa nha, mình không biết sữa gì anh em. Cái me này đã có sữa rồi mà chưa biết là đã sữa gì hết. Mình chỉ biết là chỗ này là đã có đóng lại IC. Anh em thấy mấy con IC nó bị vỡ không? Do khách hoặc là một cái người nào đó sửa trước anh em, nó không có đúng nên nó vỡ cái con IC này luôn. Mình phải tháo con IC này ra nha. Rồi mình tháo ra hết rồi mình vệ sinh chung quanh luôn. Rồi bây giờ mình tăng nhiệt lên mức 4 nè. Anh em đưa nhiệt độ vô thì phải đưa từ từ nha, đừng có đưa nhiệt độ quá gấp. Nó sẽ làm cái men anh em nó bị giống như bị nổ á. Nó nổ, nó bung cái men lên anh em. Tại nhiệt vô nhiều quá, cái men nó chịu không nổi. Anh em biết là nhiệt vô thì men sẽ giãn ra nha. Cái kim loại anh em nó sẽ giãn ra, thì nên anh em phải đưa nhiệt độ vô từ từ, và anh em phải đúng thời điểm nha. Anh em đưa một lần thì nó giãn ra không kịp, nó sẽ bị nổ men nữa. Rồi. Hiện tại là mình thấy cái trường hợp này là mình chưa có cắm điện vô liền nha anh em. Tại vì ở đây nó mình không biết nó bị cái gì nên mình không có dám cắm điện nha anh em. Nó lỡ cắm mà nó chậm này kia thì nó sẽ gây lầy ban ra, thì mình chưa có vội cắm nha. Thì sau khi mà mình thay con IC này xong rồi mình sẽ cắm nguồn vô, mình thử coi cái me này nó có vấn đề gì không. Thì đối với những cái máy vô nước anh em, mình nhắc lại đó là anh em phải kiểm tra coi
mấy con IC của anh em nó có bị dạng như bị nước ở dưới gầm không? Nếu mà bị anh em nên tháo ra luôn, anh em khỏi kiểm tra trước, mình tháo ra mình vệ sinh ở bên dưới đó, rồi xong mình đóng lại, vậy là nhanh nhất ha. Kiểm tra tới kiểm tra lui thì ở dưới nó cũng không có hoạt động được đâu. Rồi bây giờ mình sẽ lấy cái con IC này ra nha, sẽ đưa nhiệt lên ở mức 5 và gió mức 3 là mình sẽ lấy được cái con IC này ra. Mình lấy cái con tủ ở đây luôn. Tủ bị xéo xẹo trời, đen thui mà xéo xẹo nữa. Không có miếng chì luôn anh em, tụ này nó không còn miếng chì luôn ha, nó bị đứt chân ở dưới đây luôn nè. Để hồi mình sẽ đổ chì mới vô chỗ này anh em, nó dơ dơ mà gì mình không biết ở dưới nó là cái gì. Cứng vậy, bên dưới bị dán hay gì vậy ta, cứng ngắc. Sao cứng quá vậy ta. Rồi cái này là bị có vấn đề gì dưới đây nè anh em, cứng ngắc luôn anh em ơi, không lấy ra được luôn. Bị cái gì vậy ta. Ê, có khi nào mà khách đổ cây dán sắt đây không ta, sao cứng nhắc nè. Cứng ngắc anh em, không biết là nó dính cái gì dưới đây. Rồi thua luôn, cứng ngắc. Rồi wow, quá trời ở dưới đây anh em ơi, nó bị mục ở dưới đây hết rồi nha anh em, những cái chân ở dưới đây nó mục hết rồi anh em coi, quá trời nè anh em thấy nha. Đó, mình có nói láo đâu, nước nó vô đây nữa mục chân hết rồi, con này chắc bỏ rồi chứ đâu có xài lại được. Đây mình zoom lại cho anh em xem nè. Đó, cái con IC này là mình bỏ luôn anh em, không có xài được nha. Con IC này là vô phương cứu chữa anh em. Đó, vậy là mình sẽ thay cái con IC mới luôn nha anh em. Rồi mình sẽ vệ sinh cái men này lại coi nó có sạch được hay không nha. Nó quá trời ở đây nè anh em thấy nó quá trời dơ ở đây. Mình sẽ dùng cái dung dịch tẩy mạnh, mình sẽ tẩy cái chỗ này nha. Rồi anh em, thì bây giờ mình phải vệ sinh cái chỗ này anh em. Mình thấy cái chỗ này nó ghê quá, mình không có chịu được nha anh em. Mình sẽ tiến hành mình vệ sinh cái này cho anh em xem nha. Rồi mình xịt cái dung dịch này anh em. Dung dịch này nó rất là mạnh nha, nó có thể vệ sinh được những cái chỗ mà reset này kia, và nó có dầu nữa.
Anh em không nên vệ sinh những cái chỗ nào mà nó bằng cao su với bằng kính á, bằng cái dung dịch này nha. Ví dụ màn hình đó, anh em không được xài cái dung dịch đó, chỉ xài những cái chỗ mà giống như đây ha, trên men là nó bị ra ten này kia đó, anh em xong anh em đánh vòng tròn cho mình đó, nó ra được rất là sạch nha anh em. 90% là nó sẽ sạch. Nước vô nhiều quá nó ăn mòn những cái chân nè, để thời gian nữa là đứt chân luôn anh em, không còn chân để mình sử dụng luôn á. Chân trên men nó quan trọng. Nhiều khi mà mình làm mà mình những cái chân ở trên men đó, nó không còn đó, thì mình khó, mình không có dạng như mình không có đổ chì, mình phải tạo chân này kia rất là phiền phức nha. Rồi mình sẽ vệ sinh thêm một lần nữa nha. Rồi anh em thấy nha, để mình cầm lại cái con IC hồi nãy nó bị đứt chân này cho anh em xem. Con IC nãy mình mới tháo ra nè, anh em thấy ghê. Cái này là chắc đứt hết chân rồi chứ đâu có xài gì được. Đứt hết chân rồi anh em. Rồi ha, thì mình bỏ con này qua một bên luôn. Cái tụ hồi nãy nó cũng giống như vậy anh em. Tụ này nó ghê quá, mình bỏ luôn. Mình sẽ thay cái tụ khác nha. Mình sẽ lấy trên cái men khác mình thay qua. Rồi. Còn chỗ này mình coi cái chỗ này nó còn chân không nha. Hình như nó còn chân anh em. Mà người ta đóng lại á, chỗ này người ta không biết đóng anh em. Đóng lại rồi nó không có dính nè. Nên anh em phải biết cách đóng nha, nó mới dính chỗ này. Để hồi mình đóng cái IC mới là mình hướng dẫn anh em đóng chỗ này luôn. Rồi mình sẽ lấy cái bàn chải mình chà chỗ này. Rồi anh em thấy trên cái men mình nó ok hơn lúc trước hồi nãy ha. Cái hồi nãy chưa khi vệ sinh á, anh em thấy nó rất là ghê luôn, giống như những cái bợn này nè nó ra nè. Bây giờ mình sẽ cạo những cái chân này. Cái này là những cái cuộn dây anh em. Đây, những cái tụ này, những cái tụ chung quanh này mình thấy còn ok nè. Chỗ này thì nó bị bung, người ta đóng lại, ta không biết đóng thì thôi mình sẽ đóng cái tụ này lại luôn. Rồi. Bây giờ là mình xịt lên mình vệ sinh một lần nữa cho nó sạch luôn nha anh em. Rồi xong mình sẽ kiếm cái IC mới mình đóng lên nha. Sẽ lấy một cái con IC mới mình đóng lên. Sau khi mình vệ sinh bằng cái dung dịch mà nó tẩy rửa mạnh đó anh em, rồi mình sẽ dùng một cái dung dịch khác cho nó sạch mấy cái dầu. Mình xịt cái dung dịch này lên cho nó sạch dầu nha.
sẽ thấm mấy cái dầu này kìa. Rồi anh em thấy cái men mình nó sạch hơn lúc trước không? Khá là sạch ha. Sẽ lau chùi chung quanh ha. Đó anh em thấy cái men mình nó khá là sạch nha. Thì bây giờ là mình sẽ tiến hành mình vệ sinh những cái chân này nha anh em. Nó có những cái chân nè, mình sẽ vệ sinh chì những cái chân này, và mình sẽ đóng cái con IC mới lên nha. Thì quá trình mình tạo chân hay là mình lấy con IC mới đóng lên nó tạo chân cho con IC mới thì mình sẽ không có hướng dẫn nha, mình sẽ hướng dẫn trên một cái video khác. Thì bây giờ là mình sẽ hướng dẫn cho anh em vệ sinh ở trên cái men này, rồi mình sẽ đóng cái con IC mới đó lên luôn nha anh em. Chỗ này nó có ăn chì không ta? Hình như nó còn nè anh em, nó còn chân nè. Đó, nó còn chân này, nó chỉ bị chóc cái lớp mà này lên thôi nha. Chân thì vẫn còn. Đây. Thì bây giờ là mình sẽ vệ sinh ở đây nha, vệ sinh chân này. Rồi, để mà mình vệ sinh chì ở trên cái men này anh em, đây anh em thấy thì mình sẽ dùng một cái mỏ hàn nha, và mình sẽ chỉnh ở cái nhiệt độ là 400 nha anh em, của cái máy hàn là Wick 936A nha. Thì mình sẽ dùng cái mỏ hàn này, mình vệ sinh những cái chân ở trên cái men. Đó, mình sẽ vệ sinh sạch cái mỏ hàn nha, rồi mình sẽ cho một ít mỡ hàn lên trên cái chỗ mình cần làm. Đó, anh em cho nó lên trên đây. Rồi, bây giờ mình sẽ dùng một cái dĩa hút chì nha anh em, và mình sẽ cho một ít chì lên cái dĩa hút chì này. Mình trung hòa những cái chì cũ này nha, cho nó chảy cái chì, những chì cũ này. Tại sao á, anh em biết là những cái chì cũ này á, nó rất là cứng á, nó rất là cứng luôn nha. Thì anh em mà không có vệ sinh những cái chì cũ á, thì anh em không thể nào mà làm được, anh em không thể nào mà đóng được cái chì mới lên được. Thì mình sẽ đưa cái chì cũ lên, rồi xong mình sẽ dùng cái dây hút chì mình hút sạch những cái chì dư này. Đó, mình đưa một cái chì để mình trung hòa lên nha. Đó, anh em cứ thả chì lên đây cho mình. Đó, anh em cứ thả chì lên cho nó ăn lên những cái chì mới của mình, những cái chì này. Đó, anh em đừng có sợ nó bị gì hết nha. Rồi, và khi xong như vậy mình sẽ dùng một cái dây hút chì để mình hút sạch những cái chì dư này nha. Rồi, mình sẽ đưa cái dây hút chì lên để mình hút những cái chì dư còn lại trên đây. Anh em chấm miếng mỡ hàn lên luôn cho nó dễ hút. Còn cái chỗ nào mà chưa có ra thì anh em lại tiếp tục. Ok, nếu mà hút hết rồi thì ok nha anh em, thì mình vệ sinh lại thôi. Đó anh em thấy, đó anh em thấy, mình zoom cận lại cho anh em nhìn nè. Đó, những cái chì đây anh em hút hết à, mình phải hút hết mình mới đóng lại được nha.
Thì ở bên đây á, cái tụ chỗ này nè, thì mình cũng sẽ dùng cái chì để mình vệ sinh chỗ này luôn. Mình sẵn mình làm, sẽ tra cái chì mới lên trên này luôn. Đó, em cho miếng chì lên đây lên ha, để hồi mình đóng cái con tụ mới lên trên đây luôn. Rồi ok, giờ mình lấy cái dây hút chì đó, mình sẽ hút cái chì dư nha anh em. Anh em cho nó kiểu như anh em cho nó có cái chì rồi anh em sẽ hút những cái chì này ra. Đó, ok ha. Thì giống như mình áo một lớp chì lên anh em. Đó, anh em thấy cái chỗ này mình hồi nãy á, chỗ này nó không có chì nữa ha. Anh em thấy mình làm cho nó có chì lại nè. Thì những cái chân này mình coi nó có sạch không chưa nha. Những cái chỗ mát này anh em, những cái chân mát này nó chưa có sạch nè. Thấy không? Anh em thấy chỗ này thì nó sạch nè. Ở đây thì nó chưa sạch nè. Thì mình sẽ xoay cái men nó ngang lại nha, để mình dễ hút những cái chỗ đó. Những cái góc á, nó hơi khó hút anh em. Rồi mình sẽ lấy một cái dây hút chì mới. Anh em kê vô cái góc cũng được, không cần xoay cũng được. Anh em kê vô cái góc anh em hút. Đây, dùng mình kê vô cái góc như vậy. Thì những cái chân mát nó nhiệt độ nó phải cần cao hơn. Thì anh em hút á, nhiều khi anh em chưa có chạm tới nên nó không có hút được. Rồi ok, vậy là sạch rồi nha anh em. Thì mình sẽ làm một lần nữa chai chỗ cái góc này. Rồi ok, sạch hết rồi. Thì mình sẽ vệ sinh lại nha anh em. Mình sẽ xịt cái dung dịch hồi nãy anh em, xịt cái dung dịch hồi nãy để mình vệ sinh lại cái men này của mình. Mình coi nó bị cộm không. Hết à, hết cộm rồi. Bây giờ mình sẽ vệ sinh lại luôn nha anh em. Mình xịt cái dung dịch vô đây một ít thôi, mình vệ sinh lại. Đó. Rồi mình lấy bàn chải mình chà. Em đánh vòng vòng vậy nè. Anh em thấy nó sạch hơn hồi nãy không? Mình xịt tiếp một lần nữa. Chỗ này đó, mấy cái chỗ này nè, mấy cái góc nè, mấy cái mát này nó phải cần nhiệt độ cao hơn. Rồi, sẽ xịt lên một lần nữa. Rồi mình chà cho nó sạch mấy cái đen đen này luôn nha anh em. Rồi xong á, mình sẽ đóng cái con IC mới lên nha. Rồi anh em, thì bây giờ là mình sẽ đóng cái con IC mới lên trên cái men này nha anh em. Rồi trước khi mình đóng cái con IC mới anh em, thì mình sẽ đóng cái tụ này trước. Nó có cái tụ ở đây nè anh em. Mình sẽ đóng cái tụ này lên trước rồi mình mới đóng cái con IC lên nha. Rồi để đóng được cái tụ này anh em cho mình một ít chì lên trên đây nha.
Đó. Tại vì không có chì nó mới không có dính anh em. Hồi nãy á, mình thấy cái mà cũ của khách đó là không có miếng chì nào nên nó không có dính lên được. Thì bây giờ mình sẽ chét miếng chì lên nha. Rồi mình sẽ chét một miếng chì lên nha. Rồi em để một ít chì lên trên đây. Đây là chì bột nha anh em. Rồi anh em để ít chì bột lên đây. Bên đây cũng một miếng vậy luôn. Cái chì này nó hơi khô nha, nhưng không sao, mình vẫn để lên được anh em. Nó không có kiểu như nó không có bị cứng quá thì được. Mình sẽ để một ít lên đây. Đó, anh em cho một ít lên chì lên đây, rồi xong mình sẽ để cái con tụ lên trước, cho con tụ nó dính lên cái trên đây nha. Rồi, mình sẽ gấp cái tụ để lên luôn. Cái tụ hồi nãy của mình này nè, sẽ để cho cái tụ nằm trên đây. Đó, anh em để vô nó vị trí ngay đây cho mình. Và nó sẽ lúc mà mình kho nhiệt độ nó sẽ tan chảy ra nha. Rồi, để ngay vị trí vậy ha. Rồi bây giờ mình sẽ kho nhanh đi. Dùng máy kho để mình cho cái con IC này nó dính lên cái men này. Anh em kho cho nó chảy ra. Thì những cái chì mà dạng như là chì không phải chì zin nên anh em cái nhiệt độ nó sẽ thấp hơn. Anh em kho chút xíu là nó sẽ chảy chì ra hết. Còn cái chì zin nó anh em đưa vô á, anh em phải cần nhiệt độ cao lắm nó mới chảy được cái chì nha. Anh em thấy mình đang kho cái con tụ của mình nè. Rồi mình sẽ đưa nhiệt độ lên mức 4 nha. Để biết được cái tụ mình nó có dính chưa, anh em nhìn cái chì nè. Lúc này nó đang màu đen nè anh em thấy. Thì chút xíu nữa nó sẽ chuyển sang cái màu mà trắng đó, là nó đã chảy ra. Thì mình sẽ lắc nhẹ cái tụ của mình cho nó dính lên hết trên cái men nha. Rồi mình sẽ kho chút. Anh em kho xoay vòng như vậy. Xíu là cái chì nó sẽ chảy ra, nó sẽ ăn lên cái men ha. Anh em cho miếng mỡ hàng lên nữa cho nó trung hòa cái chì được. Ok.
Vậy là nó chảy ra rồi nha anh em. Thì bây giờ là mình sẽ tiến hành mình đóng cái con IC kia lên luôn nha anh em. Rồi mình sẽ đóng cái con IC hồi nãy mình mới tháo ra anh em. Giờ mình sẽ đóng một cái con IC mới lên nha. Trước khi đóng thì mình cũng cho một ít chì lên đây, cùng ít mỡ hàng lên đây nha. Cái này là mỡ hàng nha anh em. Cho một ít mỡ hàng lên. Đó, anh em cho đều trên cái bề mặt của mình cần đóng nha. Rồi. Thì bây giờ là mình sẽ lấy cái con IC của mình để lên. Rồi, bây giờ mình sẽ lấy cái con IC mình đặt lên trên cái main nha, mình đặt lên trên cái main. Anh em phải đặt đúng chiều nha, để mình lấy con IC. Rồi mình lấy con IC đây, mình đặt lên. Rồi mình sẽ để cái chiều trên cái dấu ở trên cái main nó đúng nha. Anh em để theo cách của mình nè. Đó. Cái dấu cộng thì anh em thấy cái dấu cộng trên đây không? Đó, dấu cộng trên đây nè. Mình sẽ để ngay chỗ này nha anh em. Mình sẽ để ngay dấu đó. Đó, anh em để cho nó nằm ngay cái vị trí này cho mình. Rồi anh em vặn cái máy khò anh em như nhiệt độ hơi cao nha, ở mức 5 nha anh em. Và anh em sẽ cố định cái chân này. Và mình sẽ đưa nhiệt độ cao vô để cho cái men mình đó nó nóng lên và nó giữ cái con IC này lại, rồi mình sẽ nhả cái này ra. Rồi mình sẽ để ngay vị trí đúng ngay vị trí của này. Đó, anh em cố định vậy nè. Đó, anh em cố định và anh em cầm cái máy khò anh em vào tư thế chuẩn bị nha. Rồi, anh em cẩn thận. Rồi bắt đầu là mình sẽ khò nha anh em. Sẽ tiến hành mình khò. Rồi mình khò nha. Chưa, để mình canh cho nó đều lại. Anh em phải canh cho nó đều chút xíu để anh em mới khò nha. Rồi ok.
Chưa được nữa anh em. Rồi, ok ha. Khi này á, là cái con IC của mình nó đã tạm thời nó dính lên trên cái main này nha anh em. Nó chưa dính anh em. Chưa dính. Mình phải để nó thẳng chút xíu nữa nha. Nó chưa đủ nóng anh em. Cái này nó chưa có dính đâu. Rồi. Đó. Để mình đụng thử vô cái con IC xem nó dính chưa nha anh em. Đó, lần này là nó mới dính rồi nha anh em. Rồi bắt đầu mình hạ nhiệt độ xuống, mình để mức 3 thôi. Và khi này anh em là mình mới là đóng những cái chân IC lên nha. Thì hồi nãy mình chỉ cho dính tạm thời thôi nha anh em. Thì anh em biết đó là cái cây nhíp của mình không có thể giữ nào mà đúng cái vị trí được, nên mình phải cho nó đóng tạm thời lên. Rồi với bắt đầu là mình sẽ đưa nhiệt độ vô, mình cho dính những cái chân còn lại nha. Rồi đây là cái bước mình cho nó ăn lên những cái chân còn lại nè anh em. Anh em cứ đưa nhiệt độ và anh em xoay vậy chút xíu cho mình. Mỗi lần thì anh em đưa vô khoảng 1 phút thôi, đừng có đưa lâu quá nha, 1 phút đổ lại thôi nha. Anh em cứ xoay vậy cho cái con IC mình nó chảy ra, nó chảy những cái chân bên dưới anh em. Rồi xong cái bước này mình sẽ tăng nhiệt độ lên từ từ nha anh em. Mình đưa lên mức 4 và mình sẽ đụng nhẹ con IC này xem nó có ăn chân chưa. Rồi thì mình sẽ xoay nhiệt độ xung quanh cái con IC này nha anh em. Anh em cứ xoay vòng vậy cho mình. Rồi bây giờ là mình sẽ đưa lên mức 4 và mình gắn kết những cái chân này lên trên cái con IC này. Đây là cái bước rất là quan trọng khi đóng con IC nha. Sẽ bắt đầu mình đưa nhiệt độ vô. Và đây khi đó là mình sẽ đẩy thử cái con IC này xem nó dính chưa nha. Anh em biết nó dính chưa, anh em cứ đụng vô cái con IC này mà nó đi trở về là nó dính rồi nha. Nè, nó chưa quay về nè anh em. Lúc này nó chưa có dính ha. Để mình lỡ đẩy nhẹ rồi. Mình sẽ cứ cho nhiệt nó vô đi, hồi nó sẽ quay trở về vị trí cũ thôi. Đó anh em thấy không? Nó đi nhẹ vào vị trí cũ là nó đã ăn chân anh em. Giờ mình đụng nhẹ thử ha. Anh em chỉ cần đụng nhẹ thôi. Đó, nó quay trở về vị trí cũ anh em thấy không? Một khoảng khắc rất là nhẹ thôi nha. Rồi bây giờ mình đưa nhiệt lên ở mức 5 và mình sẽ đóng
chốt con IC này lại nha. Bây giờ là cái bước mình chốt cái IC lại nè. Thì nhiệt lúc này mình chỉ đưa khoảng 30 giây thôi nha, là mình kết thúc cái đóng cái con IC này nha anh em. Mình không có đưa nhiệt đâu. Rồi ok nha anh em. Rồi ok. Rồi mình sẽ đợi cái nhiệt trên cái con IC này nó nguội rồi, cái men này nguội rồi mình sẽ tiến hành mình test lại cho anh em xem nha. Rồi nếu anh em thấy video mình hay á thì hãy cho mình một nút like nha anh em, với một cái nút đăng ký nha. Rồi để mình có động lực làm nhiều video hơn để gửi đến anh em. Còn nếu mà anh em muốn donate cho mình, hãy bấm vô cái nút thanh ở bên dưới hoặc cái nút ba chi ông nha anh em, để mình có kinh phí thực hiện cái kênh này nhiều hơn. Rồi cái con tụ này á, mình đóng nó dính rồi nè anh em thấy không? Hồi lúc mà ban đầu á, anh em thấy nó bị giống như bị xúc ra vậy, do người ta không có biết đưa chì vô á, người ta đóng nó dễ bị xúc. Còn đây mình đưa ok nè. Rồi khi mà cái IC anh em ok, anh em đụng vô nè, nó không chạy nữa ha. Đó, nó còn nguyên nè. Rồi ha anh em, thì bây giờ mình sẽ để cho cái men mình nó nguội rồi xong mình sẽ test lại cho anh em xem nha. Rồi ha anh em, thì sau khi mình đóng cái con IC này anh em 77812 nè, thì bây giờ là mình sẽ tiến hành mình test thử cái men này xem nó có hoạt động không nha. Thì hồi nãy á, lúc mà tháo ra anh em, mình thấy cái con IC 77812 nó bị vô nước nhiều quá anh em, mình không có dám cắm nguồn vô thử. Thì bây giờ mình đóng cái con IC mới là mình sẽ cắm cái nguồn vô thử nha anh em. Rồi mình sẽ cắm cái nguồn nha. Thì đầu tiên mình thấy là cái men này nó chưa có bị chạm anh em, nó không có bị chạm nha, không có bị chạm nguồn sơ cấp anh em. Thì bây giờ là mình sẽ kích cái nguồn của cái men này lên xem nó có bị chạm cái nguồn bên trong không nha. Rồi mình sẽ cắm vô mà mình rút ra nha. Đó. Rồi ha anh em, thì lúc mà mình cắm cái men cho nó hoạt động anh em, thì mình coi á là nó đang bị kẹt ở chỗ này nha anh em. Rồi mình coi nó tại sao nó còn nó chưa có hoạt động không, cái men nó chưa hoạt động ha. Rồi mình sẽ tiến hành đo cái con IC tổng nha anh em. Mình sẽ đo cái con IC tổng, rồi mình sẽ chỉnh qua cái mức là 10V để mình đo cái con IC tổng này, xem cái nguồn con IC tổng nó có đầy đủ không nha. Đây, con IC tổng thì nó nằm đây. Và mình sẽ luôn là mình quay cái đồng hồ nha. Mình sẽ quay cái đồng hồ đo để mình lúc mà mình ghép lại cho anh em thấy là cái mức điện áp nó làm sao. Rồi mình sẽ quay cái đồng hồ luôn. Rồi anh em đợi mình xíu để mình setup, mình quay cái đồng hồ nha. Rồi đây mình sẽ đang quay cái đồng hồ và xem cái mức điện áp nó làm sao nha. Bây giờ là mình sẽ dùng hai cái que đo này mình đo cái đồng hồ nha anh em. Mình dùng cái đồng hồ VOM mình sẽ đo. Rồi ở đây là mình sẽ đo từng cái mức điện áp ở trên cái con IC tổng nè. Nó có một cái con IC tổng ngay đây anh em. Cái con IC hồi nãy mình đóng là con IC của Cebu thôi, nguồn Cebu anh em. Còn IC này tổng nè, xem nó có cung cấp đủ nguồn không nha. Thì cái này mình sẽ zoom lại cho anh em dễ nhìn. Đây, mình sẽ zoom cận lại đó. Đó anh em thấy trên màn hình mình là cái con IC tổng nha. Thì bên đây là mình có ghi hình lại cái đồng hồ của mình nè. Rồi mình sẽ đo từng mức điện áp của cái con IC tổng này. Đây, mình sẽ đo những cái chân này nha.
Đó, có nguồn anh em. Mình sẽ đo những cái cuộn dây anh em thấy là mình đo những cái nào để mình sẽ nói lại. Cái chân này không có nguồn nè, cái chân này có nguồn anh em. Còn chân này có nè, chân bên đây cũng có một chân này không có nha anh em. Có một chân chỗ này không có nè, chân mình đo thử chân bên đây coi. Chân bên đây cũng có nha anh em. Có một chân bên đây không có nha. Rồi, ok ha, mình đã tiến hành mình đo rồi nha anh em. Thì để mình coi sao mình xử lý tiếp nha. Rồi ha anh em. Và sau khi mình đóng lại cái con IC77812 anh em, con IC nó bị dạng nó bị vô nước á, nó bị vô nước quá trời luôn ha. Anh em thấy á, cái máy mình nó nước nó chảy vô. Thì những cái con IC á anh em, con IC mà ở dưới nó có chân á, người ta kêu bằng IC mà dạng như IC mà có gầm á anh em, thì nước nó sẽ chảy xuống dưới và nó sẽ chạm chập những cái chân đó anh em biết là những cái chân nó sẽ có hình vòng tròn vậy ha, những cái viên bi vòng tròn mà nước nó vô á, hai cái viên bi á, nó sẽ chạm lại nhau và nó đã gây chậm chập cái men anh em nha, và nó sẽ cho cái men anh em không có hoạt động được. Thì anh em biết đó là có hai cái loại IC á, là một cái loại IC cái chân á, nó nằm hình vuông xung quanh ha, ví dụ cái hình vuông vậy thì chân nó nằm tỉa xung quanh, và một cái loại nó sẽ nằm ở dưới, nó nằm dưới đây, thì những cái viên bi nó sẽ nằm dưới đây, thì nó sẽ nhiều chân hơn những cái hình vuông anh em. Hình vuông là diện tích cái con IC anh em phải nhiều, mà cái chân nó không có được bao nhiêu hết, thì những cái con IC nó sẽ đặt những cái viên bi ở dưới đây, thì nó sẽ nối ra rất là nhiều chân ở dưới cái gầm nó. Và một cái nhược điểm của nó là khi nước vô anh em, và nó sẽ chạm những cái chân đó. Thì mình đóng cái con đó rồi, mình test lại luôn thì nó vẫn không có hoạt động anh em. Mình cũng mình có đo anh em, mình đo cái chỗ cái con IC đó thì mình thấy nó thiếu nguồn nha. Và cái con IC anh em thấy cái con IC chỗ này nè, 77620 nè, cái nguồn chỗ này nó bị mất anh em. Đó. Thì hai con này á, nó sẽ liên quan với nhau nha. Đây là cái con IC tổng nha anh em. Nó sẽ liên quan tới con IC kia. Thì mình thấy ở đây á, là cái con IC mình đang đo cho anh em thấy á, mới vừa đo cho anh em thấy là 77620 nha. Con IC này nó sẽ cái nguồn này nó là sẽ nguồn tổng của cái máy luôn nè, và nó sẽ có những cái phần bút nha. Thì anh em nếu mà anh em đo thì nó sẽ có bút 1, bút 2 và bút 3. Bút 1 thì nó sẽ có những cái điện áp này, và bút 2 nó sẽ cho ra những cái điện áp đây, và bút 3 là cái bút mà vô cái hệ thống anh em ha, nó bút vô cái phần menu anh em. Thì ở đây mình có cái sơ đồ này anh em thấy đó, thì nó có những cái V1, V2, V3 anh em. Thì những cái lần mà bút đó thì nó sẽ tương ứng với những cái điện áp đó nha. Thì mình sẽ đo ở đây anh em, mình mới vừa đo cho anh em xem luôn đó. Thì cái V2 chỗ này nè, cái V2 điện áp chỗ này nó bị mất anh em rồi ha. Thì cái chỗ này thì mình có thể là nghi ngờ chỗ cái con 77812 của mình nó không có ok nha anh em. Nó có thể là con IC nó có vấn đề, hoặc cái con IC này nha anh em. Đó, con IC 77620 á, cũng có thể có vấn đề nha. Rồi, thì mình vừa đo thì mình thấy máy mình vẫn chưa có bút lên được nha anh em. Nó sẽ còn thiếu cái nguồn gì đó. Thì chắc mình phải đóng luôn cái con IC 77620 này luôn á, mình thay cái con IC khác anh em, để coi cái máy mình nó có hoạt động không nha. Rồi anh em, nếu anh em thấy những cái video mình hay á, hãy cho mình một nút like nha anh em, với một cái nút đăng ký để mình có động lực làm nhiều video hơn để gửi đến anh em. Nếu anh em chưa nhấn nút đăng ký mình thì bấm cái nút đăng ký ở bên dưới, hoặc anh em cho mình một nút like nha. Rồi ha, còn anh em nào muốn cho cái kênh mình hoạt động được lâu dài hơn thì anh em cho mình một cái donate nha. Tùy anh em muốn bấm donate bao nhiêu cũng được. Rồi, cảm ơn anh em rất là nhiều luôn. Rồi, hẹn gặp anh em ở một cái video khác, thì mình sẽ sửa tiếp cái máy này nha. Cái máy này chưa xong nha anh em. Rồi, chào tạm biệt anh em.